Hello, xin chào mọi người đã quay trở lại với buổi livestream của công ty Pride. Thì ngày hôm nay có mỗi mình Thanh là cái gương mặt cũ thôi đúng không? Hôm nay chúng ta sẽ có 3 vị khách mời mới luôn. Đầu tiên thì Thanh sẽ giới thiệu là bạn Emmy. Emmy là hiện tại đang là học sinh lớp 12 du học tại Úc ha. Rồi tiếp theo nữa thì Thanh xin được giới thiệu là chị Victoria là hiện tại đang công tác tại trường DEAKIN. Và tiếp theo nữa là chị Suzie là giám đốc marketing của trường DEAKIN. Hello Suzie. Hi everyone, nice meeting you. Dạ, đầu tiên thì chắc chị mời chị Victoria và chị Suzie sẽ giới thiệu về một chút xíu về bản thân mình trước, rồi sau đó thì sẽ là bạn Emmy ha. Hello các bạn, mình là Vic thì mình là Victoria nhưng mà các bạn có thể gọi là mình là Vic. Mình làm ở bộ phận tuyển sinh của trường đại học DEAKIN. Mình làm đã được trên 7 năm ở trường rồi, và nói chung là mình chăm sóc bộ phận của bên Việt Nam. Khi nào mà các bạn có bất cứ cái thông tin nào liên quan tới tuyển sinh hay là các bạn có thể liên lạc với Lê Vĩnh Thanh và Thanh sẽ liên lạc với mình. Yeah, cảm ơn chị Vic. Okay, so Suzie, can you please introduce a bit by yourself to everyone? Hi everyone, sorry I don't speak Vietnamese, but thank you very much, Bright Education, and thank you for inviting me and Victoria to be in this live stream. My name is Suzie and I work at Deakin College. I am the marketing manager at the college, looking after the international students in Australia and New Zealand. Yeah, thank you Suzie. Bây giờ thì tiếp theo là Emmy ha, em giới thiệu một chút xíu về mình cho các bạn. Hello mọi người, mình tên là Amy. Tên tiếng Anh của mình là Amy, mình tên thật là Hồng Ân. Thì bây giờ hiện tại thì mình đã sang Úc học được 3 năm, mình học lớp 10, 11 và 12. Vậy hiện tại thì mình đang học năm 12 cuối cùng ở Úc và mình học trường Lyndale. Rồi, cảm ơn Emmy rất là nhiều. Thì trong buổi livestream ngày hôm nay thì chị em mình sẽ nói chuyện và trò chuyện cùng với Suzie cũng như là chị Victoria cũng như là Emmy về trường DEAKIN. Bởi vì các bạn cũng biết là trường DEAKIN là một trong những trường rất là nổi tiếng và nằm tại Melbourne của nước Úc. Và Thanh cũng biết vì trong cái quá trình làm việc thì có rất là nhiều bạn đã đặt câu hỏi cho Thanh về những cái khóa học tại trường DEAKIN, trường college cũng như là university. Thì ngày hôm nay Thanh rất là hân hạnh luôn được có hai người luôn là Suzie và Victoria đến đây để mà trò chuyện với lại chúng ta. Thì nếu mà các em cũng như là các bạn đang xem livestream có những cái câu hỏi gì thì mình cứ mạnh dạn đặt câu hỏi ở phía dưới cái phần comment. Thì chị Suzie cũng như là Victoria ngày hôm nay sẽ trả lời hết những cái thắc mắc của mình luôn ha. Thì bí mật với tụi em một chút xíu, bật mí với tụi em một chút xíu là Victoria là đang nằm trong cái ban tuyển sinh của trường DEAKIN. Vì vậy là chị nắm rất là rõ những cái chỉ tiêu cũng như là những cái điều kiện đầu vào của trường DEAKIN là như thế nào. Thì các em cứ thoải mái để mà đặt câu hỏi thì chị Victoria sẽ sẵn sàng để mà hỗ trợ mình. Đúng không chị Victoria? Yeah. Đầu tiên thì chắc là Thanh xin mời là Suzie hoặc là chị Victoria sẽ giới thiệu một đôi chút về trường DEAKIN đi, cũng như là những khóa học. Sau đó là mình sẽ bắt đầu là mình trò chuyện sâu hơn, mình hỏi câu hỏi nhiều hơn ha. Và cũng đặc biệt một chút xíu nữa là ngày hôm nay mình có rất là nhiều phần quà luôn, cực kỳ hấp dẫn đến từ trường DEAKIN. Ví dụ như là khẩu trang hoặc là những cái cuốn tập dễ thương hoặc là những cây viết đến từ trường DEAKIN. Vì vậy các bạn cứ đặt câu hỏi và khi mà đặt câu hỏi thì các bạn sẽ có cơ hội để nhận được quà nha. Yeah. Thì bây giờ chắc là em xin mời chị Victoria hoặc là Suzie sẽ giới thiệu một chút xíu về trường DEAKIN nha. Suzie, you want to start with the PPT? Oh, okay. Yeah. Thanks. Thank you. All right, I'll just share some PPT. So the first session is probably will give 5 to 6 minutes of the overview of Deakin College and Deakin University, and Victoria will translate. And we see after the PPT, we probably do a Q&A session. I'm pretty sure Fun and Amy has already covered the live session content. Okay, so. All right, can we all see the screen now? Yes. Okay, so this session
presentation is about a general overview of Deakin College and the Deakin University. Victoria, do you want to translate or? Yeah, okay. Mình cũng chắc chắn là các bạn là expert về tiếng Anh, nhưng mà mình cũng chỉ nói chung là tóm lược những cái thành tựu mà trường DEAKIN đã đạt được ha. Thì nói chung là DEAKIN là xếp hạng trong top 1% của tất cả các trường đại học hàng đầu thế giới xếp hạng về học thuật ha, năm 2020. Trên đó thì trường cũng nằm trong top 50 trường đại học dưới 50 tuổi theo xếp hạng của QS. Và các bạn cũng đã biết là về cái khóa học nursing thì trường cũng được xếp hạng thứ 29 trên toàn thế giới. Về cái xếp hạng về chuyên ngành giáo dục thì trường cũng được xếp hạng thứ 32, là cũng là xếp hạng của QS trên toàn thế giới luôn. Và nói chung là một cái niềm tự hào của trường DEAKIN mà mình cũng rất là tự hào, đó là trường luôn luôn dẫn đầu liên tiếp trong 10 năm liền về mức độ hài lòng của sinh viên. Thì đó là theo khảo sát của Australian Graduate Survey, và từ năm 2016 đến năm 2019 luôn đó các bạn. Trên đó thì các cái khóa học khác, và đặc biệt là cái khóa học mà quản trị thể thao cũng được xếp hạng rất là cao, và xếp hạng đứng thứ nhất ở trên toàn nước Úc và đứng thứ 3 trên toàn thế giới. All right. Next, Looks please. like you already covered this. Did you just cover this slide? Yeah, whole slide. Whole slide. Okay, I'll Yeah. repeat. Okay, so I'm pretty sure Victoria did a great job. But as working in the marketing area at Deakin College, I just would like to give you an overview of Deakin University, because in the end, fundamentally, we all wanted to be studying in a bachelor degree at Deakin Uni and to be able to graduate with a bachelor degree. So I would like to let you know about Deakin University first, before we get into Deakin College as a pathway to help you to get into the bachelor degree you're wanting to study. So basically, Deakin Uni has so many rankings that I can tell you, but I have outlined 6 best ones that got to do with us. So I often tell students and parents that when we look at rankings, we have to look at rankings very smartly, because we have to look at if this ranking has got to do with me, got to do with the experience of my study, right? So this ranking at here, the highest level of student satisfaction, is something I always want you to know, because Deakin Uni, in the Australian Graduate Survey, this 10 consecutive years that we ranked the highest student satisfaction among all the universities here. So this is something that we really wanting to students to know, because this is got to do with your experience. If other university or institutions, they have higher rankings in research, in PhD, they are very good. But when you study bachelor, is it got to do with you yet? Not yet, right? So that's the reason why we have to look at ranking very smartly. For example, the first one, the 1% of all the universities worldwide, that's last year's academic ranking. And we are only less than 50 years old. So that's something that I'm really proud of to working in this organization. Obviously, nursing and education and our sport-related programs are all ranked really high in the world. So I think, Victoria, you've gone through that stage, right? Do you want to add anything to translate in terms of, looking at the ranking smartly? No, so we can move to the next slide. Thanks. Okay. Yep. So all right. So we have 3 physical campuses plus 1 online campuses. Oh, sorry. So to interrupt, I think the slide not moving. Oh, okay. Maybe it's a bit delayed. Oh, yeah. Could be. Because it is moving on my side. Still not moving? Yeah, it's still in the first slide, Sue. Oh. Strange. Yeah. Oh, now, yeah. Now it's moved. We just stay on the slide. Maybe this is a better version, okay? All right, so moving on location, we have 3 physical campuses and 1 online campus.
Victoria, do you want to translate that? Dạ. Nói chung là mình có hiện tại thì mình đang có hai cái campus, một cái campus ở Melbourne, một cái campus ở Geelong, và mà cái campus lớn nhất hiện tại mình đang cung cấp đó là cái online campus. Vì tất cả các bạn biết là và Covid á, cho nên là từ on campus nào trường đã chuyển tới online. Thì cái này thì cũng có một số khóa học trường cũng đang cung cấp là cái blended, có nghĩa là mình vừa học on campus nhưng mà cũng có thể chọn online. Nhưng mà đa số các bạn là các bạn offshore thì hiện tại là 100% online hết. And you probably don't know that. We all know Burwood campus is the biggest campus for Deakin Uni and Deakin College. But the second biggest campus for Deakin Uni is actually Cloud campus, which is online campus. Thì giờ ở cái campus lớn nhất thì các bạn cũng đã biết là ở Melbourne. Nhưng mà cái campus lớn thứ hai nữa đó là cái Cloud campus, thì giống như là cái online campus vậy, nhưng mà nó là mình gọi nó là Cloud vậy thôi, nhưng mà nó cũng là một cái dạng online campus. And Deakin Uni is very experienced in delivering course online because they've been doing this for years and years. And during the pandemic, we see that this is really a good advantage for us to promote and to let you know that our cloud campus is the second biggest campus of all. Nói chung là cái Covid này thì khi mà trường transfer từ cái on campus đến cái online campus thì cũng đó là một cái lợi thế của trường DEAKIN, bởi vì là cái cloud campus này thì cũng đã tồn tại rất là lâu rồi các bạn. Tức là trước khi cái Covid thì trường đã apply dùng cho cloud campus để mà giảng dạy cho rất là nhiều nước trên thế giới. Thì hiện tại thì cloud campus này càng ngày càng lớn rộng ra nữa và đã trở thành một cái second large, là trở thành cái campus lớn thứ hai của trường DEAKIN. Thank you. Is the slide moving? Yes. Right. Okay. So we are now on what courses do we provide at Deakin College, and what does really mean by pathway programs? Nếu mà các bạn đã biết thì đây là chương trình liên thông lên DEAKIN. Thì trên cái slide các bạn có thể thấy đó là những cái khóa học liên thông đến trường học đại học DEAKIN. Yes. So we provide three categories of the programs, but today I'm going to be only focusing on the two important categories of the courses we provide, which are foundation and diplomas. Nói chung thì mình từ cái chương trình liên thông đến DEAKIN thì có nhiều chương trình. Các bạn có thể thấy là mình có thể liên thông đến 40 cái khóa học đại học khác nhau ở trường DEAKIN. Thì liên thông này thì có rất là nhiều cái chương trình liên thông, nhưng mà ngày hôm nay thì mình chỉ tập trung nói đến hai chương trình, đó là Foundation và Diploma. Yes. So with foundation program, okay, so how do we understand the foundation program? Foundation program in terms of academic level, it is like year 12. Nói chung thì có nhiều các bạn là thắc mắc là cái chương trình Foundation có nghĩa là như thế nào. Thì nói chung là trường Foundation, nếu mà nói nôm na cho các bạn dễ hiểu ha, thì cái cấp độ nó ngang ngửa với năm 12 của các bạn, tức là năm 12 ở trường trung học của các bạn. So if you are studying a high school in Australia, the entry requirements for foundation program will be completion of year 11, and you must pass in 2 English units in semester 1 and semester 2. Một cái ví dụ nữa ha, là ví dụ như các bạn đang học ở Úc mà các bạn đang học năm 11 đi, thì nếu mà các bạn kết thúc năm 11 mà các bạn muốn vào học cái chương trình Foundation ha, thì các bạn phải kết thúc và các bạn phải pass, các bạn phải đậu năm 11 ở Úc ha, và các bạn phải đạt được cái chương trình tiếng Anh, đó là 2 cái môn tiếng Anh ở năm 11 chương trình của Úc, để mà đạt được cái điều kiện để mà vào thẳng trong cái khóa Foundation. So we have 10 different diploma programs that leading to the selected bachelors at Deakin Uni. You can see the 10 programs here in diploma. Về cái chương trình diploma thì mình có thể gọi là kiểu như là mình tương tự như là cao đẳng vậy hả các bạn. Thì cái này là có 10 chương trình khác nhau, thì về kinh tế, về khoa học,
về cái xây dựng, về kỹ sư, về chương trình về phim, TV và những cái animation, về sức khỏe, về IT, về khoa học, rất là nhiều khóa. Thì tổng cộng là 10 khóa nha các bạn. Sorry Sue. Sorry. Okay. So the entry requirements to get into the diploma program will be completion of year 12 with EAL must be 20, but diploma of communication we require EAL 25. Thì nói chung là cái đầu vào của chương trình cao đẳng này á, thì mình yêu cầu là kết thúc năm 12 ha. Thì nếu mà các bạn học tại Úc thì cái chương trình này yêu cầu các bạn phải đạt được cái khóa tiếng Anh là cái điểm là 20 điểm và cái tiếng Anh năm cuối của năm 12 là unit 3 và 4 thì tổng cộng cái VCE á, điểm tiếng Anh của bạn là 20 ha. Còn nếu mà các bạn chỉ riêng có một khóa đó là cái khóa mà communication á thì yêu cầu tiếng Anh là 25. Yes. So there are 8 academic units in the diploma program. So all our diploma programs are high diploma. These 8 units are exactly the same as the first year of the bachelor. Therefore, on completion of the diploma programs, as long as you pass 50%, you can get into the second year of the selected bachelor programs. Thì nói chung là tất cả các những cái chương trình diploma này của mình thì bao gồm 8 môn học ha. Thì tổng cộng 8 môn học này là toàn bộ chương trình luôn á. Thì chỉ cần các bạn đậu hết 8 môn này, đậu là 50% là 50%, thì các bạn có thể là đi thẳng vào năm 2 của đại học luôn. Có nghĩa là cái chương trình diploma này là tương đương với cái năm nhất của đại học. Thank you. So to share some personal experience, I actually studied a diploma program, even though my academic and English were both meeting the entry requirements to the bachelor. But I still chose to do the 8 units in a diploma leading to the second year. Reason being, I just want to have this bridge, the pathway to getting into the Australian style of study before getting into the bachelor, because 20 years ago, I was an international student as well. To get into the momentum of studying the bachelor, I would like to start slow, to be slowly sinking into the bachelor sort of teaching style. So diploma program is actually helping me a lot to perform better in the bachelor study. Cái này cũng là chia sẻ kinh nghiệm của cô Suzie. Lúc trước thì cô cũng là sinh viên ha. Thì nói chung là có nhiều lý do vì sao không những là về cô Suzie mà các bạn khác nữa cũng muốn chọn, thay vì đi thẳng vào năm nhất của đại học mà lại chọn qua cái chương trình liên thông hoặc là chương trình diploma để mà bắt đầu cái khóa học của mình. Thì cái lý do duy nhất mà Suzie đã chọn là vì cái chương trình này á, là Suzie chỉ muốn học chậm thôi, không muốn học quá dồn dập, quá nhiều và trong một cái giảng đường mà hàng trăm hàng ngàn sinh viên. Thì thay vì đó thì có thể là học trong một cái lớp nhỏ, và bạn có thể tương tác với giáo viên, bạn có thể có thời gian để mà hỏi rất là nhiều câu hỏi, những cái gì mà bạn thắc mắc, hay là những bạn có thể là có trao đổi với các bạn. Thì trong một cái lớp, một cái size rất là nhỏ như thế thì các bạn có rất là nhiều điều kiện tốt để mà học, để mà có thể là tiếp thu, cũng có thể là họ cũng có thời gian nữa để các bạn tiếp thu một cái nền văn hóa nữa, chứ không phải là mình chỉ ào vào mà mình học một cách dồn dập, một cách liên tục như vậy. Thì đó là cái sự lựa chọn hàng đầu của không những của cô Suzie mà của rất là nhiều các bạn. Thay vì đi thẳng vào cái năm nhất thì có thể là mình đi theo cái hướng là mình sẽ bắt đầu từ cái 8 môn học này trước, và sau đó là mình đi thẳng lên năm 2 của đại học, và các bạn sẽ không có bị bỡ ngỡ, mà cũng không có thể cảm giác là mới lạ, hay là cảm giác là mình đã quá ngỡ ngàng trước là cái năm nhất của đại học. Yeah. Thank you. That's a bit long, sorry. Okay, so let's talk about the extra sport at Deakin College. Ở trường DEAKIN thì các bạn cũng đã biết là mình có rất là nhiều các và nhất không những là những cơ sở vật chất hạ tầng hỗ trợ cho các bạn rất là tốt trong việc học tập, mà ngoài ra thì mình còn có những cái workshop và hỗ trợ về học thuật ha, và các chương trình trao đổi học tập giao lưu với các nước khác trên thế giới, các cái chuyên gia cố vấn học thuật và
các cái bộ phận cũng như là các hội sinh viên, thì những cái chương trình và những cái workshop này thì đều available, tất cả là đều miễn phí hoàn toàn cho các bạn ha, khi các bạn học. So you've done everything, right? Because Yes. okay. All right. Next one. Accommodation. So basically all our physical campuses have accommodation for students to choose from. It depends on the room style. It varies from $360 per week to $245 per week. Nói chung thì về cái accommodation là ví dụ như là thuê nhà ở thì trường hỗ trợ rất là nhiều với các bạn. Thì có thể là các bạn thấy là mình có bao nhiêu campus thì tất cả các campus này đều có cái hỗ trợ về chỗ ở ngay tại trường luôn ha. Và cái giá thì cũng rất là thấp thôi, tức là từ 260 cho tới 350 hình như là một tuần. Và ngoài ra thì khi mà các bạn ở trong những cái căn hộ này thì có thể là các bạn sẽ được dùng toàn bộ là internet của trường miễn phí hết luôn ha. Và ngoài ra thì bên cạnh là những cái phòng ở ngay trực tiếp trong trường luôn, thì xung quanh trường thì các bạn cũng thấy là có rất là nhiều các cái nhà cho thuê cho sinh viên quốc tế, với cũng những cái giá rất là rẻ luôn. Thì đó là những cái lựa chọn cho sinh viên. Right. Okay, the last one is the facilities. Obviously, all our facilities are really advanced, and they're all shared by Deakin College students on the same campus. So you won't be feeling like you are isolated from the uni environment. So all college and university students are studying in the same environment with the same facilities. Thì những cái cơ sở vật chất hạ tầng của trường DEAKIN, hoặc là những cái các bạn có biết là trường DEAKIN thì có cái chế độ là share tất cả các cái liên thông với những cái trường đại học khác á, cho nên khi các bạn liên với các cái thư viện hay là các cái cơ sở hoặc là các cái database, cái dữ liệu của của trường, thì các bạn có thể có thể search trên toàn bang Victoria hoặc là toàn nước Úc luôn. Thì những cái dữ liệu này rất là lớn, các bạn có thể truy cập toàn bộ miễn phí. Thì bên cạnh đó thì trường cũng có các cái phòng tập gym nè, rồi những cái giống như là những cái hội sinh viên vậy đó. Thì giống như là những cái hội sinh viên thì tổ chức rất là nhiều, như là ca nhạc nè, hoặc là những cái chương trình dance, những chương trình nhảy, hoặc là những cái chương trình về thể thao. Thì nói chung là trường tổ chức những cái hoạt động này rất là nhiều luôn, nhằm liên kết các bạn lại với nhau á. Ngoài ra thì trường cũng có các cái thư viện và các cái phòng đọc sách ngay trong các cái campus của trường luôn. Thì các bạn có thể nhìn thấy trên một cái ví dụ là trên cái hình của trường đó, thì đó là một cái thư viện của trường ha. I think Victoria did such a great job. I'm pretty sure you said it more than I did. Okay, Thanks, Suzie. so now we're open for some questions. Yeah, thank you to Suzie. Very good, very good. Thank you, Suzie. Thank you. Thank you very much. Any So, questions? I think we got one first questions. They asked about the IELTS. Chị Victoria, chắc là em nói tiếng Việt rồi xong rồi chứ chị cứ dịch rồi Suzie trả lời ha, cho nên dễ dàng để mà mình communicate với các bạn luôn. Thì cái câu hỏi đầu tiên là các bạn có hỏi về cái IELTS, tức là hồi nãy thì mình có giới thiệu về cái EL là dành cho các bạn mà onshore, còn em nghĩ là bạn này bởi vì là bạn đang là ở Việt Nam, chắc là bạn cũng quan tâm tới trường DEAKIN, vì vậy là bạn hỏi về cái IELTS, thì chắc là chị có thể trả lời cái yêu cầu đầu vào của mình thì như thế nào và cái IELTS nó ra sao cho những cái khóa học nói chung. Dạ. Sorry, Suzie, this one they're asking about the IELTS requirement. I can answer, yeah? Yeah, that's great. Okay, go for it. Okay, để Viết trả lời luôn được không bạn? Dạ. Thì nói chung là mình có đòi hỏi IELTS đó em. Nếu mà trường hợp như em học ở Việt Nam á, thì mình yêu cầu cho cái khóa foundation hay là IELTS là 5.5, không có band nào dưới 5 nha em. Tức là 5.5 nhưng mà không có band nào dưới 5. Còn cho cái khóa diploma ha, thì là 5.5 nhưng mà không có được band nào dưới 5.5. Có nghĩa là overall là 5.5 nhưng mà không có band nào dưới 5.5. Dạ, cảm ơn chị Victoria rất là nhiều. Thì đây là câu hỏi của bạn Anh Thi Nguyễn, thì hy vọng là bạn Anh Thi Nguyễn có thể hiểu rõ hơn về cái này ha. Nếu mà bạn có những cái thắc mắc gì thì cứ tiếp tục hỏi câu hỏi thì bên chị sẽ trả lời.
Và ở đây thì chị cũng thấy là cũng là khoảng 20 bạn đang xem cái livestream này, thì Thanh tin chắc là các bạn cũng đang rất là quan tâm tới trường DEAKIN. Vì vậy nếu mà các bạn có những cái câu hỏi gì cứ mạnh dạn mà hỏi phía bên dưới thì chị Victoria cũng như là Suzie sẽ trả lời ha. Thì trước khi mà Thanh đọc câu hỏi của các bạn, chắc là Thanh mời Emmy trước, tại vì khi mà trao đổi với Emmy, nói chuyện với Emmy thì chị cũng biết là Emmy cũng khá là hứng thú với trường DEAKIN, thì chắc là Emmy cũng sẽ có những cái câu hỏi muốn giao lưu với chị Suzie cũng như là Victoria ha. Dạ em chào chị. Dạ, hello Suzie. Dạ theo em được biết là vào đây là học luật ở bên DEAKIN là họ lấy giáo trình ở từ bên Unimel đúng không chị? She asking, sorry, Emmy, you mean like, is it for DEAKIN or for DEAKIN College? Yeah, it's for DEAKIN. And the price, sorry. Em hỏi lại câu hỏi. Dạ là theo em tìm hiểu là cái học luật ở bên DEAKIN thì họ được lấy giáo trình từ bên Unimel, có đúng không? Suzie, Emmy just asked like the syllabus or something like that. Do we get the program from Unimel? You mean, do we recognize the foundation from Uni-Melbourne to our? No, like the teaching material and thing. Is it what Emmy asking? Có phải là em hỏi là lấy cái giáo trình học thuật của bên trường? Dạ đúng rồi. Yeah, like teaching material. Yeah, teaching material from University of Melbourne. Like do we use it? From Uni-Melbourne. Yeah. What about it? Like she asked in general, like do we actually using the teaching material from the University of Melbourne? Oh no, we don't. I mean, I believe every university has their own teaching material. Even though, let's say, if you're studying accounting or marketing, there are core units that will be the same for all the universities. But how the teachers teach, how the exams are conducted, or how the assignments are assessed, they are all different. So each university will have their own teaching material, but the units, the content, will have a standardized content from the TEXA, which is the education board in Australia. So even though all the unit name might be the same when you look at the units in different university, but how we teach and how we teach students the content will all be different from each unit. Không có nha em, tại vì mỗi trường đại học ở đây thì theo cái đều bắt buộc là phải có những cái giáo trình riêng á, thì mình không có được lấy của các trường khác. Thí dụ có những có thể là có một số cái bạn nghĩ là có thể là giống nhau á, tức là khi các bạn học thì có thể thấy được nó giống nhau, nhưng mà thực ra là tất cả, thậm chí là từng cái assessment, từng cái nhỏ, những cái tiết nhỏ thì cũng không thể nào mà giống nhau được, tại vì cái đó là em cũng biết là cũng vi phạm bản quyền á, cho nên là không được dùng. Dạ, cảm ơn câu hỏi của em rất là nhiều. Câu hỏi khá là nhạy cảm, tuy nhiên mà đó là một câu hỏi rất là hay, tại vì Emmy có những cái question như vậy thì chắc chắn những cái bạn du học sinh khác cũng có những cái câu hỏi giống như vậy, và cũng chính nhờ cái câu hỏi đó mà ngày hôm nay mình có thể làm nó rõ ràng hơn để cho các bạn hiểu hơn về trường DEAKIN, thì nó rất là hay luôn. Thì chắc là mình sẽ qua cái câu hỏi tiếp theo, đó chính là câu hỏi của bạn Nguyễn Trọng Thành. Thì bạn có hỏi là học phí foundation bên DEAKIN thì là bao nhiêu? Bạn hỏi khá là general, không có cái ngành cụ thể, nhưng mà chắc là chị viết cũng giúp là giải đáp cho bạn. Suzie, he asking about the foundation fee. I can answer. Oh, great. Yeah, go for it. Hello, bạn Thành. Thì nói chung là bên cái foundation của mình thì nó có 2 chương trình foundation. Một cái là foundation standard, có nghĩa là cái khóa này là cái khóa tiêu chuẩn, thì nó chỉ có 8 tháng thôi ha. Thì cái phí của nó là 26.240 đô một năm, một khóa học, là 8 tháng. Cái chương trình thứ hai là cái chương trình foundation extended. Thì chương trình này gọi là chương trình nó dài hơn cái chương trình standard, thì nó kéo dài tới 1 năm luôn ha. Thì cái phí của nó thì nó cao hơn một chút, thì nó là một năm là 30.960 đồng. Đó là tính theo đô Úc nha. Yeah.
Thì sẵn mình đang nói về cái học phí thì em thấy có một cái câu hỏi cũng khá liên quan nữa, thì chắc là cũng nhờ bên DEAKIN mình giải đáp luôn. Đó chính là không biết ở DEAKIN mình có những cái chương trình học bổng nào hay không? This one, so they asking for the scholarship. I knew this question will come up. Deakin University does have scholarships for students, but at Deakin College, if you are studying high school here, we actually don't. But we might have some for Vietnamese students studying online in Vietnam. Hiện tại thì ở trường DEAKIN thì họ có một số scholarship, nhưng mà ở trường DEAKIN College á, thì hiện tại là mình cũng chưa có cái scholarship nào cho các bạn ở bên Việt Nam. Nhưng mà hiện tại thì mình cũng đã xem xét mà cũng đã có một số cái chương trình là scholarship, nhưng mà chỉ áp dụng cho các bạn học nếu mà các bạn học online, tức là các bạn học online thôi, chứ còn học on campus á, thì hiện tại là chưa có ha. Yeah. Em nghĩ mà nếu mình có những cái học bổng thì chắc là chị Viết cũng như là Suzie sẽ update với em, thì em cũng sẽ cố gắng để mà phổ biến lại cho các bạn sớm nhất. Vì vậy các bạn cứ yên tâm nha, nếu mà có những cái thông tin gì từ trường DEAKIN thì chắc chắn là chị Viết cũng như là Suzie sẽ update với Thanh, với chị thì có gì chị sẽ update lại với các em. Rồi ở đây có một cái lời khen cho trường DEAKIN của mình, đó chính là trường DEAKIN có cái tòa nhà mới xây đẹp lắm. Cảm ơn bạn. Said that put the compliments on the new building, you know, like the bridge that we built, the new building that DEAKIN have, and they said that it's beautiful. Yeah. Có thể nhờ chị Bích hoặc là Suzie có thể nói thêm về cái tòa nhà mới này không? Tại vì thực sự bản thân em vì Covid đó nên lâu quá em cũng không có ghé qua DEAKIN để mà tham quan, cũng không có biết được cái tòa này. Yeah, so Thanh asked if you would like to share a little bit like your experience or anything about that new building that you know. You know, like I'm not good at the structure, so I can tell you more about all the buildings around. Oh, please. University. I worked in different universities, you know, for the past 15 years. The last employer was RMIT, and everyone when we mention RMIT, they talk about the buildings and stuff. And then before I came to Deakin University, Deakin College, to have an interview, obviously I need to research Deakin and to walk around the campus, right? And I feel like, wow, luckily I did, because I didn't know that Deakin College has such a spacious and beautiful campus in Burwood, because the main campus is Burwood. And I noticed that there is a little jungle, a little park, just right through the Burwood campus. So now me and Vic, we just have lunchtime, we have a walk in the campus. And I probably took an hour to walk around the campus. And when you're walking around, you can see a very natural scenery, which is got a river and a park. You can see people, you know, walking the dogs. Yeah, And at the same time, you see really advanced, really nice, you know, this good architecture buildings around. And this new building, I can tell you now, when you walked into this building, I think there are 7 floors in total. And every floor, the design is different. So try that next time. You go to this law building LC. You take a lift. You go one by one level, and you will see every level the design is different. So that is the beauty of it. And on the 7th floor, you can actually see the whole Burwood campus in one. It's phenomenal. It's beautiful. And if you have a stressful day at study, you can just go on the 7th building and just look at the scenery. You feel really, really good. Trust me, it is a beautiful campus. Thì nói chung không những là Suzie mà cả Vic cũng vậy. Hồi lúc Vic mới bắt đầu làm ở trường DEAKIN á, thì Vic thấy là trường này sao nhìn thì ở ngoài thì thật là đồ sộ luôn á, nhìn thật là tòa nhà thì cao, mà sau tới khi vô trong sâu á, nhìn mắc cười, nhìn giống như là mắc cười mà ý biết lúc như là giống như ở nông thôn vậy. Tại vì á, nguyên một cái công viên giống như là rộng lớn mà nó giống như là nó bao phủ hết hai xung quanh, nhìn toàn là cây không mà sao mới nói, ủa sao trường này nhìn ngộ. Bắt đầu cái cảm giác kỳ đó, tại vì mình cứ cảm giác là mình đang expect là muốn hy vọng coi một cái gì đó
cao chót vót hay là một cái gì đó, rất là một cái building rất là fashion hay là gì đó, nhưng mà lúc mà thấy là ủa sao là có suối rồi có cây rồi có cầu là sao, rồi sau đó viết cứ đi bộ, một lần đi bộ là cứ nói trời ơi đi gì mà muốn mỏi chân luôn, mà cũng chưa tới cái từ cái LA qua tới DOB là một cái tòa building mà đi hoài mấy cây số mà cũng không tới, cái là viết cảm thấy mỏi mệt lắm. Thì từ khi mà trường DEAKIN xây cái cầu mới rồi cái building mới, cái building mới là gồm có 7 cái floor, tức là gồm có 7 tầng, mà cái đặc biệt của cái kiến trúc này tức là mỗi tầng nó đều khác nhau, không có tầng này giống nhau hết á. Thì có nhiều người hỏi, cũng nhiều người cũng thắc mắc là tại sao xây cái building thì thường là để cho dễ xây á các bạn, thì thường nó thể giống nhau đúng không, còn này mỗi tầng khác thì nhìn nó ngộ lắm, nhìn nó rất là hay. Thì nói chung là nếu mà các bạn đứng ở trên cái top của cái floor, tức là đứng ở trên cái đỉnh cao á, các bạn có thể nhìn thấy toàn bộ cái campus, có thể nhìn thấy toàn bộ cái cảnh xung quanh, thì nó rất là đẹp luôn á. I'm pretty sure that's not what I said. It's your experience, right, Vic? No. Oh, sorry. So I did put your experience. No, I'm joking. It was good. I just want to say, after I moved from RMI to Deakin, I was like, that campus is phenomenal. Yeah, you don't see much natural kind of scenery in the city, but working in Burwood campus for the past 4 years, I've been working there. It is such a balanced lifestyle, isn't it? You don't just see buildings, you see natural stuff as well. Yeah, I agree with you. Yeah. Em cũng trường em hồi năm em học lớp 10 cũng có đưa tụi em tới trường DEAKIN để tham quan. Thì em ấn tượng đầu tiên là cái trường gì mà cây cối không mà cạnh bus nữa. Nhưng mà vô em ấn tượng một điều là cái căng tin của trường rất là xịn sò và học sinh rất là đẹp trai với đẹp gái luôn. Oh, she said that, like, you know, like she had the same feeling like us when she start to study. She feel a lot of like plan and, you know, like the park and you know, the bus stop and things like that. But then when she go to the canteen, she love it, like, you know, and she said, oh, the student look so beautiful, like handsome, beautiful. Is this why you know? But I think Deakin has a really good mixture of nationalities. You don't just see one nationality for international students. Our number of enrollment is local students, and then offshore, and then you know what I mean. So, but it's a very good mixture. So I've got a student here asking, pardon me, does Deakin Uni have students clubs for studying or entertainment? Okay, when you say Deakin Uni's club, I presume you're talking about the Deakin University Student Association. So with the Deakin Uni Association, that association isn't just for entertainment. So basically, the association helps students. I would like to understand that association is the voice of students. So they do organize excursions and trips, sometimes free, sometimes for very low price for our students to go on an excursion. And if you feel like you are mistreated by any of the lecturers or tutors and you need someone to have you heard, then the association can help you as well. So it is the association, or if you call it a club, that's fine. So that club is for both supporting student study and provide entertainment when you're free. Diệp ơi, cái này á là có thể là gọi là club, còn không là có thể là trường thì gọi là DUSA. Thì chị thấy cái này giống như là đủ thứ xà bần. không phải là chỉ có học không thôi nha em, không phải là học với lại entertainment, nhưng mà đủ thứ là có thể là từ đi chơi, đi dã ngoại, rồi em có thể name thậm chí là karaoke club, rồi tùm lum tà la, nói chung là bất cứ cái gì mà em, thậm chí là có người bully em mà em không biết kể lể với ai, hay là em muốn tâm sự với ai, em có thể tới cái câu lạc bộ đó để em nói chuyện với các bạn trong đó luôn. Thì các bạn nó rất là friendly luôn á, dễ thương lắm luôn. Thì nói chung là chị rất là thích, tại vì mà nó rất là cái thích, chị thích và cái DUSA đó là nó rất là random, có nghĩa là không có ai là plan hết á, tự nhiên họ hứng lên thì họ làm thôi, mà họ làm rất là random, mà cũng rất là, nói chung là những cái hình thức mà họ tổ chức á thì rất là vui. Như cái một bữa thì họ có thể tổ chức là hôm nay là đi dã ngoại hơn đó, thì bữa sau thì họ lại tổ chức là hôm nay mình tổ chức đi thi dance đi. Thì nói chung là đó, những gì nó là đủ thứ xà bần trong đó mà cũng rất là vui luôn á. Em cũng tới thăm trường DEAKIN, em thấy cũng có bàn bia, rồi cũng có sân, cũng có đồ tập gym, nói chung là đó đủ thứ hết. Em thấy không, em được
em được hơn sao mà em cũng tính học luật. Nhưng mà hôm đó thì em cũng được trải nghiệm một bữa học luật. Trời ơi, em mê tới từ đó tới giờ luôn. Và em quyết tâm em thi ATA đầu chính để em vô học luật DEAKIN. Trời, giáo viên giảng Something đúng good, hay right? luôn á chị. Kiểu em không biết Yeah. em đam mê hay sao. Nhưng mà em Yeah. Amy really loved because of the club as well. She said that she saw many activities when she visit. Yeah, Okay. and then she really loved the, you know, the law. Is it the section that they just like to show that for the student? I think I'm not sure if they do it in DUSA, but I guess they do it quite often as well. Suzie, Yeah, yeah. Okay, I have a Yeah. really professional. This is a very professional Professional. Navitas. Navitas does have scholarship, and if by the fact that you know Navitas, that's really good. That means this student has done a lot of work. But for onshore Vietnamese student, no. The scholarship from Navitas distributed to a different category. For offshore Vietnamese students study online in their country, there is bursary. Xin lỗi, bạn Thanh Thuyền Thái thì mình cứ gọi theo tên. Thì cái scholarship từ cái Navitas thì hiện tại thì mình chỉ có offer là cho các bạn Việt Nam offshore, tức là các bạn đã ở Việt Nam nhưng mà học online thì các bạn mới eligible, các bạn mới có thể apply cho cái scholarship này thôi ha. Còn nếu mà các bạn hiện tại đang ở tại Úc thì các bạn không có apply được ha. Dạ, tiếp theo mình có một cái câu hỏi của bạn Anh Thiên Nguyễn, là bạn hỏi ở DEAKIN chương trình học mất bao năm vậy chị? Bao nhiêu năm vậy chị? Yeah. Another one asking for how many years for the bachelor course at DEAKIN. Yeah. Okay. So depends on which bachelors you're studying. Most of the bachelors will be 3 years. Some of the bachelors will be 4 years. Like engineering will be Bachelor of Engineering honors. It's automatically a 4 years honors degree. I believe occupational therapy is 4 years, but most of the business and IT program will be 3 years. But if you study through Deakin College, so the first year, which is let's say Diploma of Commerce or IT, you studied 8 units. These 8 units are exactly the same as the first year of the Bachelor of IT or Commerce. And on completion of that, you go into the second year of the bachelor. So your package offer will become 8 months or 12 months plus the 2 years, and you'll be getting 2 qualifications instead of 1. So that pathway is actually, I highly recommend that. You will be completing the bachelor within the same length of direct entry, and you will be getting 2 degrees. Anh Thư ơi, thì hiện tại thì tất cả các cái chương trình đại học ha thì thường là 3 năm ha, thì có một số khóa yêu cầu thời gian dài hơn là 4 năm, nhưng mà đa phần là 3 năm ha. Nhưng mà như hồi nãy là mình đã có nói về rồi đó, thì giống như là nếu các bạn học từ cái liên thông lên á thì các bạn cũng học cũng cùng thời gian như thế, tức là tại 3 năm đại học thì các bạn có thể chia ra, nếu mà các bạn đi theo chương trình liên thông thì là 1 năm cao đẳng, 2 năm đại học thì tổng cộng cũng là 3 năm các bạn có thể lấy, nhưng mà có thể các bạn lấy được 2 cái tấm bằng, đó là một cái tấm bằng cao đẳng, một cái tấm bằng đại học. Tại vì có nhiều bạn thì có thể là chọn cái lối đi này, tại vì có một số bạn thì họ đặc biệt là các bạn ở ngay tại nước Úc á, tại vì có nhiều bạn thì họ không có biết là cái tương lai họ sẽ làm như thế nào, thì họ nghĩ là nếu mà học 3 năm thì có thể là quá dài đối với họ. Thì tại vì có một số công việc thì người ta chỉ cần bằng cao đẳng là đã kiếm được việc rồi, cho nên là họ học 1 năm rồi sau đó là họ có thể là xin việc họ vừa làm việc họ vừa học. Thì cái này thì đối với bạn ở Úc thôi, còn các bạn ở Việt Nam thì mình cũng các bạn cũng không có được lựa chọn nhiều như cái option này ha. Nhưng mà nói chung là đa phần là chương trình là 3 năm ha. Dạ, mình có một câu hỏi tiếp theo là có bạn Huỳnh Phúc, bạn có hỏi là can you introduce about zoology course of Deakin University? Yeah. Yes, I can. Before I go on that, Vic, do we have diploma to leading to that anymore? We don't anymore, isn't it? I think we actually offer back. Just give me 1 second. I just double Yeah, let me check. have a look at online. Good question. I just don't
think we have the pathway anymore, and I think we have the Bachelor of Zoology and Animal Science. That's Yes, the full name of the. yeah, I think we reoffer that one because the course before discontinue, but then they offer again. So I think at the moment it's still eligible. Yeah. Oh, okay, great. Yep. Chắc là nhờ chị Bích có thể nói thêm về cái khóa học này một chút xíu cho bạn ha chị. Thì hiện tại thì các bạn cũng đã biết là cái chương trình liên thông á, thì nói chung là mình có cái chương trình, có cái bachelor từ cái khóa về cái science cho tới cái bachelor, cái tên của nó đầy đủ hay là zoology and animal science. Thì nói chung là cái này á, thì mình thật ra thì mình không có phải trong bộ phận về cái bộ phận là về bên marketing hay là bên kia, bên về học thuật, cho nên mình cũng không có biết nhiều về cái khóa học này. Nhưng mà nếu mà các bạn có muốn thì mình có thể gửi cho bạn toàn bộ cái thông tin về khóa học này. Nhưng mà nói chung là về cái khóa học thì nó có hai cái stream đó các bạn. Có nghĩa là một cái thì chuyên về chăm sóc cho các cái bên cái sinh thái, môi trường sinh thái á, thì nó có lúc trước á, thì nó có chuyên về biển và rừng, nhưng mà sau đó thì trường đã bị loại ra cái phần về biển, tại vì nó không có nhiều cái học sinh học á. Rồi sau đó là về một số về nói chung là không có, Vi nghĩ là không có đủ cái chương trình giảng dạy nữa, cho nên trường đã cắt bỏ cái phần về biển, mà sau này chỉ giữ về phần về rừng thôi. Sorry, Suzie, do you have any like new update about the the zoology and animal science that you can? We have a diploma of science leading to that, right? Or we don't have? Yeah, we do. Oh, But they asking for more information about the zoology course. Yeah, I can tell. I thought you just talk about you didn't. No. Yeah, I was just telling them what I know, because like they are changing the course all the time. Yeah, okay. So I just telling them, but yeah. So obviously the science faculty at Deakin Uni is pretty famous and really hands-on, which means at the final year you probably will have a WIL, which is Work Integrated Learning Opportunity, where we place all the students to work in the industry and partners, companies we work with. So this is one of the advantages you studying with us, because the industry-based learning opportunities in all programs we provide to international students are very strong. So you're not just sitting in a classroom and learning theories. You actually will practice in real life at the final year. So this is one thing. Do you want to translate first and before I go on? Thì hiện tại cái khóa học này á, thì trường mình sau khi mà các bạn đã tốt nghiệp thì trường sẽ cung cấp một cái số là cái practice, nghĩa là các bạn có thể có kinh nghiệm thực tập trực tiếp luôn ha. Thì cái này thì thường là trường sẽ cung cấp thường là vào năm cuối đại học của các bạn, hoặc là vào cái năm thứ ba hoặc là năm cuối đại học, thì trường sẽ cho các bạn ví dụ như một cái chương trình gọi là cái practice đó, các bạn có thể làm việc và có thể lấy kinh nghiệm trực tiếp trong cái năm cuối của đại học luôn. Yes. Yeah, so the Bachelor of Zoology and Animal Science is a 3-year program. And from the name, you can see there are two big parts that you will be studying in this program. So the program itself, you will be studying not just the animal side of, the biology, the biology side and the environment side. Also, the impact between environment and animal. So it's a very, in terms of zoology and animal, I believe it's a program that encounter a lot of aspects you need to know to be able to understand that the zoology and the impact of human and the environment, the three connects together. So there are 17 core units in the program, plus 7 electives that you choose to complete the 24 units to be able to be graduated from this program. So did I speak too fast, Vic? Sorry. No, you perfectly, Suzie. Yeah. Thì hiện tại cái khóa học này là 3 năm các bạn. Thì cái chương trình đó thì cũng như là cái tên của các bạn cũng thấy là nó cũng chia làm 2 mảnh luôn ha. Nhưng mà nói chung là nó không có phải thiên về cái zoology hay là về cái animal không, mà các bạn có thấy là có nối liên kết giữa cái sự tương tác giữa
giữa nói chung là giữa human ha, rồi với cái animal và cái môi trường sinh thái nữa, thì tổng cộng là giống như là một cái pyramid á, gọi là cái tháp á. Thì nói chung là ở cái chương trình này thì hình như là Suzie có cái link cho các bạn thì các bạn có thể xem thêm thông tin trên đó ha. Thì tổng cộng là nó có 24 môn học ha, thì 17 môn học là môn học bắt buộc, thì các bạn phải theo những cái môn này là các bạn bắt buộc phải học, và sau đó thì có 7 môn là tự chọn, thì những cái 7 môn này thì các bạn có thể tự chọn thêm ha, thì tổng cộng là 24 môn học. Rồi, cảm ơn Suzie với lại chị biết rất là nhiều nha. Ngày hôm nay là cho các bạn quá trời những cái thông tin rất là hay luôn. Bởi vậy là các bạn hỏi câu hỏi quá trời luôn nè. Em thấy có bạn anh Thi Nguyễn, chắc là bạn rất là quan tâm tới trường DEAKIN, bởi vì vậy là nãy giờ bạn hỏi khá là nhiều câu hỏi. Thì bạn hỏi là không biết là bằng tốt nghiệp ở DEAKIN về Việt Nam có sử dụng được hay không ạ? This is the Diploma of Science, which is the first year of the bachelor that you can study first and then get into the second year of the bachelor. So it's going to be a very smooth bridging course for you if you really want to do the Bachelor of Animal Science. Suzie có hai cái link cho các bạn á, thì là một cái link đầu tiên là cái khóa học của trường đại học DEAKIN ha, còn cái link thứ hai là của cái diploma của science, thì cái này là nó sẽ liên thông đến cái khóa mà của bachelor ha. Suzie, anh Thư asking about like if they get the certificate, like the bachelor certificate from DEAKIN, and can they use it to apply for a job in Vietnam? Do you have any severe experience? I hope so. I was the employer in Vietnam. Like I see a DEAKIN graduates, the interview will not be necessary. You coming in because I know the quality of the university. Look, I wish, and all of us here wish could answer these questions. And this is a very, very good question because all we want is a good job, right? So none of the university staff, even teachers at university can guarantee a job. If someone at uni guarantee a job, either he's lying to you or he or she has their own company, they can give you a job. Our job is to make sure we provide the most updated knowledge to our students. So in future, you can be more employable among other universities graduates. This is why I just mentioned before that what we do at DEAKIN, we actually give the opportunity for our students to work in their final year in our company that we work for years. So we make sure that the knowledge you study will be able to apply to real life before you graduate. So later on, when you graduate, you can be more employable than others. So this is what we can guarantee. And hopefully, if you are good enough, if you are top students, I don't think to get a job in Vietnam with the top 50, universities in the 50 years old, a young university will be an issue to have a job in Vietnam. Anh Thư ơi, thì nói chung là nếu mà em có nghe cô Suzie nói á, thì chị cũng chỉ nói sơ sơ lại thôi ha. Thì nói chung là nếu mà có ai mà hứa hẹn với em là nếu mà học trường này trường kia mà em có thể kiếm được việc làm ngay á, thì có thể là cái đó là một cái lời hứa viển vông hay là không có thật ha. Tại vì thực sự là em cũng đã biết là cầm trên một cái tấm bằng trên tay, nhưng mà thật ra thì có kiếm được hay không thì nói chung là còn phụ thuộc rất là nhiều yếu tố nữa. Thì chị cũng không có thể nói là tất cả những cái yếu tố đó là cũng phải cộng với sự may mắn của em nữa. Thì trường DEAKIN chị có thể là hứa với em đó là trường sẽ cung cấp cho em tất cả những kiến thức, tất cả những cái gì mà trường có thể để cho hoàn thiện em làm một cái người để em có thể tự tin cho tất cả công việc của em để em apply, và em có đầy đủ không những là kiến thức và kinh nghiệm sống, những cái thứ rất là quý giá mà có thể là trường cung cấp cho em những cái môi trường đó, một cái nền giáo dục vững chắc để mà em có thể xin việc trên bất cứ công việc nào. Chứ trường những phải hứa hẹn một cái việc mà đảm bảo công việc trong tương lai, chị nghĩ cái đó thì một cái lời hứa rất là khó để mà hứa, nhưng mà trường sẽ cam kết giữ lời hứa là đảm bảo những cái gì em học em sẽ được áp dụng vào công việc của em, và cái đó là em hiểu mà không những là em hiểu về cái gương mặt lý thuyết không nữa, mà em có thể hiểu về gương mặt thực hành, em có thể áp dụng những cái học gì em đã học trên những cái công việc hàng ngày của em, chứ không chỉ là học lý thuyết suông ha.
Thì tiếp theo là mình có cái câu hỏi của bạn Hồng Nguyễn. Tuy nhiên là trước khi mà mình qua cái câu hỏi này, chắc là chị mời Emmy cũng có thể chia sẻ một chút xíu, bởi vì chị nghĩ là Emmy cũng đang học giống như là bạn anh Thi Nguyễn. Vì vậy là cái nỗi lo về cái việc mà tìm job á, là cái nỗi lo khi mà mình học những cái trường đại học nào rồi mình có thể sử dụng cái bằng đó hay không. Thì em có thể là chia sẻ thêm một chút xíu về những cái băn khoăn hoặc là những cái chia sẻ đối với bạn anh Thi Nguyễn, hoặc là có thể hỏi chị Viết hoặc là Suzie những cái câu hỏi mà em mong muốn. Dạ, thì hello bạn anh Thi Nguyễn. Thì mình cũng đang ở tuổi bạn, mà tuổi này là tuổi cuối cấp nữa, cho nên mình chắc chắn ai trong tất cả chúng ta đều cũng rất là hoang mang, lo lắng và sợ sệt là không biết học trường nào, không biết học ngành gì và sau này mình làm gì để kiếm ra tiền. Mà đặc biệt khi mình đi du học như vậy, mình thật sự luôn là tốn của ba mẹ mình rất là nhiều tiền, nhưng mà sau này mình không biết là sau này mình có kiếm đủ tiền để cho con mình đi du học giống như ba mẹ mình kiếm hay không. Thì mình cũng rất là sợ, mình cũng rất là áp lực, tại vì ba mẹ mình chỉ có một mình thôi, cho nên là nó cũng là một cái nỗi rất là áp lực khi mà mình đi du học. Tại vì khi mà mình đi du học thì cái demand đó, cái demand là cái gì chị, là cái nhu cầu là đúng rồi, là cái nó rất là cao, cho nên là mình phải kiếm một cái công việc gì đó mà nó phải tương ứng với số tiền, mà hoặc phải hơn số tiền ba mẹ mình bỏ ra luôn. Cho nên là mình nghĩ khi mà bạn đi du học, bây giờ mình cũng đang băn khoăn lắm, mình cũng rối bời lắm, mình cũng rối bời lắm. Tại vì chia sẻ với bạn luôn là mình tính học, mà mình dự định nếu mà điểm mình đủ cao thì mình muốn học ngành luật. Nhưng mà bạn biết thì ngành luật ở bên Úc thì giữa một cái cho mình hỏi này. Hello Suzie, I also have a question. Yeah. What does this question say? No, Emmy, she has a question for you. Oh, okay. Okay, like I'm planning to do law in the university, like in the DEAKIN, but like because when the international, like let's say the international lawyer and the local lawyer, like people will choose the local lawyer. Like after I finish uni, like it seems very competitive for international to get a job, like to earn money. Like, should we get a double degree? Should we do the double degree? Because when we do law in Australia, we can find a job overseas, I think. What do you think? First of all, thank you so much. This Trong Khan. Yeah. For everyone. Thank you so much. Thank you so much. Thank you. I adore you too. We adore you too. Okay, back to Amy's question. I think there is a perception, depends on your cultural background and what you have experienced in life. Some people or parents might think the higher degree you have, the easier you get a job. This is, I think most of the Asian parents will think like that. But I believe it is a combination of a lot of things. I believe if you have a single degree in bachelor, but if you have an extensive work experience, that is also a value add into your degree and to make you a more employable. From the 20 years I live in Australia, I believe a relevant work experience, it doesn't matter it's an entry level or medium level, that is actually more important than you getting a higher and a higher degree. Obviously, the higher degree, the better. But if you want to actually to have your foot, to step into the entry level, to start working, I guess to probably focus on more on what you can achieve now as a bachelor or honors. Obviously, when you start working or on completion of your 4 years or 3 years bachelor, you feel like, well, I still want to study. I still feel like there are a lot of things I don't know. I want to pursue my knowledge. Go for it. But like me, 3 years bachelor, I had enough. I know that the further I study, I won't enjoy. If I don't enjoy, I won't have good mark. So I started
I started to look for a job. And 20 years ago, trust me, my IELTS was 6. I couldn't talk like what I do now. And I have to say, what got to me to speak English like that is not the 3 years bachelor. It's the 15 years working in this industry. I have to be put in this position to do live stream various times in English. That makes my English from 6, maybe now 6.5. Up to now. Tonight. Everyone's life experience is different. For me, I just knew that I want to work. I want to know what the 3 years bachelor got to me. So I started to look for a job, and lucky enough, I had a receptionist job in a uni, and then later on, I became a marketing manager. I mean, this is how I enjoyed my life. I feel that, you know, I've got a bachelor, not that high, 3 years, but from that key, I actually did all by myself. So, but I believe a degree is very important. But whether to pursue further, you have to see how you feel at the end of your education. Do you want to work, or do you want to go further study? Or you can do both. You can do part-time study, full-time work, or full-time study, part-time work. Everyone's life is different. We can't design for you, but we can only advise that what we have. You are my soulmate, Suzie. Oh, Let me tell you a fun fact. That's why I choose to study law in DEAKIN, because it just requires in DEAKIN it just requires 4 years, and I find in Monash it requires 6 years, and even Unimel it requires 8 years, I think. See, this is already a sign, Amy. You just want to get a degree and start to work. And that's why I chose DEAKIN. Towards the end of the bachelor, you never know. Maybe you want to do master. Maybe you start loving this course. You never know. Don't shake your head now. You haven't started it yet. You never know, is enough for me. I don't want to study longer. Yeah, but it's all too early to say. I never thought I would use English as my primary language skill to do my work. Everyone coming from China, they did IT and accounting. They said to me, don't do marketing because you know your English is always going to be your second language. You can't use this language to be a primary communicator with everyone. But the thing is, I just don't like accounting. I just have to do something I like. You know what? I'm just gonna do what I like, because I like to talk to people. I like most of the units in marketing, so I pursued that. So I think it's really, you listen to your heart is very important. Yes, yeah. Suzie, what you just said is amazing. For me, it's amazing. So I would like Victoria, you can translate a bit like Vietnamese, so more Vietnamese can understand what Suzie just said. Oh, yeah. Sorry. I'll share your secret now. Sorry. This is inspiring everyone, you know. You want me to repeat a bit slower, or do you want to translate? I think Vic gets it. No, that's fine. I just get whatever like more private to you. I just ignore it. Các bạn biết không? Suzie á, thật ra là trước đây á, là Suzie là nói chung là mọi người thì đều khuyên Suzie là đừng có nên đừng có làm bên marketing, tại vì bên marketing thì phải nói tiếng Anh nhiều lắm, mà thực chất thì các bạn biết là ví dụ như mình, thậm chí là cả Vic cũng vậy, Suzie cũng vậy, tức là mình không có phải là sinh ra và lớn lên ở một cái đất nước giống như là nói tiếng Anh là ngôn ngữ chính, mình nói là giống như ngôn ngữ phụ. Thậm chí là Vic qua đây cũng đã 10 mấy năm rồi, nhưng mà thực ra thì Vic cũng không có, nói chung là nhiều lúc cũng không có tự hào lắm về tiếng Anh của mình nữa, kể lẫn nói và viết, tại vì mình ví dụ như cái suy nghĩ mình không có giống nhau, hoặc là nhiều khi là nhiều thứ lắm, nói chung không những là về ngôn ngữ mà nhiều cái rào cản lắm, mà thậm chí là mình cũng phải tự đứng dậy và phải tự vượt qua. Thì nói chung là Suzie thì người ta khuyên Suzie nên chọn IT với lại là accounting, vì những cái ngành này các bạn biết không, nói chuyện với máy móc, nói chuyện với lại máy tính thôi à, không có nói chuyện với con người, cho nên là đỡ, nói chung là không phải va chạm nhiều, không va chạm gì thì càng nhiều càng tốt. Tại vì thì đa phần các bạn thì đều nghĩ như vậy, cho nên là cứ theo học các cái khóa như IT hoặc là accounting. Nhưng mà có một điều quan trọng nhất, đó là các bạn
nên nghĩ là mình học như thế, nhưng mà lúc mà mình học xong ra rồi, nếu mà mình không có yêu thích, thật sự yêu thích cái đó thì rất là khó để mà làm việc. Tại vì khi mà các bạn làm việc thì các bạn cứ nghĩ thì 8 đến 9 tiếng một ngày, mà nếu mà các bạn cứ phải đối diện với những thứ các bạn thật sự không thích thì cái này không những là nó tạo áp lực lên cái bản thân mình, mà thậm chí là cảm thấy mình rất là mệt mỏi luôn á. Thì cái cái kinh nghiệm của Suzie á, thì Vi cũng xin lỗi nha, nhiều khi là cứ nói lộn, thì tên tiếng Việt là tên tiếng Việt của Viết là Vi, cho nên là có nhiều khi nó lộn giữa Viết với lại Vi. Với lại là nhiều khi Vi cũng nói nhanh, nhưng mà qua bên này thì nói tiếng Anh nhiều hơn tiếng Việt, cho nên là nhiều khi cũng nói lộn xạ có lên, thậm chí nhiều khi nói tiếng Việt mà bên ba mẹ cũng không hiểu luôn, nói ủa mày nói như vậy. Nhưng mà thực ra là giống như cái bản tính là mình nói 2 thứ tiếng, cái mình giống như là mình không có, tại vì nếu mà ít 1-2 năm thì không sao, nhưng mà nói thành nói nhiều quá đó, cái cùng mình rối lên. Dạ, mình nói lẹ lên, mình quên cấu trúc câu, mình nói lạng xạ. Nhiều khi thậm chí cũng không hiểu và cũng cứ la hoài, cứ nói sau qua này tiếng Việt giờ cũng kỳ mà tiếng Anh cũng kỳ là sao. Thì đúng rồi, hồi nãy em hỏi cái chữ demand á, chị mắc cười á, chị nói nhỏ này giống mình đó, nhiều khi mình cũng vậy, nhiều nó hỏi má cái từ này con muốn nói là cái gì má. Mẹ nói trời sao mà mẹ biết. Thì đó là cái nỗi khổ của những người mà học đa ngôn ngữ các bạn. Thì ai mà học hơn 2 ngôn ngữ của lúc thì các bạn cũng sẽ vấp phải cái này thôi, sẽ hiểu cái nỗi khổ, rồi nó khổ là dài luôn á. Thì Suzie thì đã quyết định chọn là làm marketing, bởi vì Suzie rất là thích nói. Nói chung là những người mà thích nói thì không thể nào mà suốt ngày cứ nhìn cái máy tính được, vì sẽ bị trầm cảm. Cho nên là cái cách giảm stress của Suzie có nghĩa là phải tìm đúng cái nghề thích hợp với mình, đó là nghề nào mà phải nói nhiều nhất là cái marketing. Đúng là perfect fit for you, Suzie. Sorry, yeah, I just say marketing. Oh, that's fine. I just love about me. yeah, because I love you in livestream, I love you in every meeting, you just like shining. Yeah. Thì mình cảm thấy đúng là như thế, tại vì to inspire people. Yeah, you inspire people. Yeah, I think it's a very true and a very real experience. Not to trying to convince you to apply and to study. No. We just have a very heart-to-heart conversation and take away what you need for yourself. This is what an educator for. Not to just say study with us. No, we provide what we can to see if it's your lifestyle or not. This is what we do. Yeah. Sorry, I did want to share a bit because I remember the first day you came to my company, like visited my company, and you inspired me as well. So you told me like need to eat healthy food and junk food. You should study do exercise more. Yeah. But it's a side story. So my personal trainer at the Fitness First. So he studied nutrition science at Deakin. So when I tried a different trainer, because you can try the trainer for 15 minutes, I didn't know he did in Deakin. I picked him because I think something really good about him. He knows something that other trainers don't. And I like the style he trains me. Not because he's good looking, he's very good looking. But so I selected him in the end because he knows the nutrition side as well. So, and later on we got to know each other, and apparently I know that he actually did the nutrition science and exercise sports science. He selected the units from Deakin to complete his degree. And I was like, wow, that's why I picked you, because something about him I really like, because the knowledge he has is different from other trainers. Ok, cảm ơn Suzie rất là nhiều, cũng như là chị Victoria nãy giờ là kiểu rất là truyền cảm hứng cho hai chị em của em cũng như là các bạn đang xem luôn á. Thì Thanh nhớ là cái bữa đầu tiên mà Suzie đến văn phòng là trời ơi rất là inspire Thanh luôn, kiểu như là truyền cảm hứng là nên là phải ăn uống healthy lại, rồi xong là tập thể dục nhiều hơn, đi gym nhiều hơn. Thì bây giờ Emmy chắc cũng là sẽ cũng được chị truyền cảm hứng đúng không, là cũng đừng lo lắng là cái chuyện mà học luật là có cạnh tranh hay không, mà mình cứ làm cái điều mà mình mong muốn và mình yêu thích, mà mình có đủ đam mê thì chắc chắn là mình sẽ thành công thôi. Đó, thì chị nghĩ như vậy. Bây giờ chắc mình qua câu hỏi tiếp theo, bởi vì bạn Hồng Nguyễn nãy giờ chắc bạn cũng chờ khá là lâu rồi. Đó là câu hỏi của bạn là hiện nay là DEAKIN có những cái chương trình liên kết đào tạo bậc đại học
với các trường Việt Nam hay không, và có những ngành nào? Cảm ơn ạ. Thì không biết là trường DEAKIN mình có liên kết với những cái trường nào ở Việt Nam không hả chị Bích? Sorry, can I go ask Suzie for this one? Suzie, Home asking you if DEAKIN if any program linked with the Vietnamese university. So any program, any. I need to get back to you with that because I need to check with my colleague in Vietnam and DEAKIN Uni as well. I'm pretty sure we have, but I don't know at this stage. Can I get back to Thon and Amy? And Amy, you let him know, okay? It's a university partnership in Vietnam, right? Yeah. I need to speak to DEAKIN first, and then our staff in Vietnam. Yeah. Thanks. Okay, thank you. So make sure you follow Amy, and we get back to you with that answer. Yeah. Yeah. Suzie, Yeah. Chị Bích có chia sẻ gì hả chị? Không, mình chỉ nói là cái thông tin này hiện tại thì vì mình còn phải kiểm tra, cô Suzie sẽ kiểm tra lại với trường và có thể là báo cho Amy với lại báo cho Thanh sau ha. Tại vì cái này còn mình phải confirm với là phải xác định lại với trường DEAKIN ha. Dạ. Thì bây giờ cũng khá là trễ rồi. Trời ơi, hôm nay là cảm ơn chị Bích rất là nhiều, bởi vì là em biết là chị Bích cũng có gia đình đúng không, nhưng mà có điều là bây giờ quá trễ mà chị Bích vẫn dành thời gian để mà join với tụi em. Thì cảm ơn chị với lại Suzie rất là nhiều. Tuy nhiên là vì cái thông tin chia sẻ nó rất là bổ ích đi nên thành ra có quá nhiều câu hỏi. Bây giờ thì trước khi mình kết thúc, em nghĩ chắc mình trả lời thêm một câu hỏi nữa cho các bạn vui đi ha chị ha. Rồi mình xong cái câu hỏi này thì mình kết thúc cái livestream luôn, tại vì bây giờ nó cũng quá thời gian là 10 phút rồi. Thì bạn có hỏi là không biết ở trường DEAKIN xét điểm đầu vào có cao giống như những trường đại học ở Việt Nam không ạ? Cái này thiệt ra kể câu chuyện vui thôi nha. Các bạn biết không, ở bên Ấn Độ cái mấy bạn nộp đơn lên trường DEAKIN á thì rất là ngạc nhiên luôn á, tại vì các bạn là rớt cái trường đại học ở trên Ấn Độ, tức là những cái rớt ở những trường top á, nhưng mà lại được nhận vào trường DEAKIN. Thì nói chung là cái này thì không phải là chị muốn nói là trường DEAKIN thì nhận dễ hơn những cái trường khác, hay là tại vì bản thân của chị thì cũng có học ở trường đại học ở Việt Nam thì chị không biết nha, tại vì cái này theo kinh nghiệm của chị thôi nha, chị thấy trường Việt Nam lấy điểm cao thiệt là cao luôn á. Chị không biết là dạy như thế, dạy thì nói chung là dạy, chị cảm thấy cái kinh nghiệm dạy của trường Việt Nam á không bằng các trường quốc tế, nhưng mà lấy điểm đầu vào thật là cao, chị cũng không hiểu vì sao luôn. Tại vì là theo cái kinh nghiệm của chị thì chị thấy là ví dụ như lấy đầu điểm cao vào thì chị phải expect, tức là chị cái đó là expect là mong đợi, đúng rồi, mong đợi cái giảng dạy nó phải cao cùng với cái level của cái điểm đầu vào. Nhưng mà cái giảng dạy thì lại làm chị thất vọng vô cùng luôn. Thật sự là chị nói chị thất vọng với cái cách giảng dạy và cái lấy điểm vào, nên chị vẫn, cái đó là một cái question mark, một cái câu hỏi mà chị vẫn đặt ra là chị không biết vì sao lấy điểm cao vậy luôn á. Tại vì thực chất thì tại vì là cái nền giáo dục thì chị nên nghĩ là đều phải nên là cân bằng cho mọi người, và mọi người đều có cái cơ hội để mà học hết. Tại vì qua 12 năm học thì thật ra thì nếu mà chỉ xét vào một cái điểm cuối cùng của năm 12 hay là 11 gì đó thì nó cũng gọi là bất công, tại vì có nhiều bạn phải qua nhiều quá trình mà có thể các bạn học rất là tốt, nhưng mà chỉ vì một cái lý do nào đó mà trong vòng 1-2 năm đó các bạn không có đạt được cái điểm chứ không còn, thì cũng như là các bạn giống như là hủy tương lai vậy. Tại vì tự nhiên cái mình xin của trường này cũng từ chối mà mình chỉ thích ở Việt Nam thì giống như là chỉ có theo những cái trường mà thật là lớn như trường mấy trường đại học quốc gia, rồi mấy trường thật là lớn thì mới có cơ hội kiếm việc làm thôi. Nếu mà vô mấy cái trường mà không có tên cái tuổi gì đó hoặc là điểm thấp thì không có hy vọng nhiều á. Cho nên thì cái đó thì cũng là một cái bất công, chị cảm thấy là đối với nền giáo dục của Việt Nam nói chung và nền giáo dục một số nước ở bên châu Á nói riêng á, thì nói chung thì ở bên DEAKIN thì rất là công bằng thôi. Nói chung là họ chỉ xét những cái kiến thức gọi là cơ bản. Nếu mà các bạn nắm được những cái kiến thức đó rồi thì các bạn có thể tiếp tục học tiếp, và có thể là nếu mà bạn cần thì có những cái bộ phận hỗ trợ cho các bạn riêng và từng môn. Tại vì không ai có thể giỏi toàn bộ tất cả các môn hết, nó thực chất là vậy. Từ tổng cộng nguyên cái chương trình 12 là không có ai mà giỏi hết, là từ toán lý hóa sinh học nó liệt ra hết mà không ai giỏi được hết. Mà nếu mà
tính theo hết tất cả các môn đó mà mình lấy vào cái điểm đầu vào thì nó đúng là không có công. Thì khi mà mình vào ví dụ như mình học IT thì mình cần lịch sử giỏi để làm gì, đúng không các bạn? Cho nên là thực ra khi mà xét vào thì các bạn người ta chỉ xét vào những cái môn đó thôi, và nếu mà xem các bạn có thể là đạt điểm cao trong các môn đó và có thể là vào được cái ngành đó hay không, chứ không có xét hết tất cả các môn, mà có thể là coi là nếu như là các bạn học mà lên học vào những cái ngành và không có đúng với mình đó, ví dụ như các bạn học về văn chương đi, các bạn đi apply for IT thì cái đó cũng là một cái dấu hỏi, tại vì các bạn không có kiến thức gì về IT hay là về các cái môn khoa học gì đó, thì các bạn thậm chí là khi các bạn lên 12 ở Úc cũng vậy, tức là các cái chương trình thì bây giờ người ta đều khuyên các bạn là nên tập trung vào một số ngành nhất định, và cái ngành đó mà thật sự mạnh, mà thật sự yêu thích, hơn là nên học tất cả các môn mà thực ra không có môn nào giỏi hay là không nắm được cái môn nào cái môn nào hết. Thì đó là cái kiến thức của mình thôi. Nếu có gì mà nói không đúng thì các bạn cứ bỏ qua cho mình ha. Dạ không, em thấy là chia sẻ rất là hay và thực tế luôn. Tại vì mình tại vì tôn chí của tiêu chỉ của Bright là khi mà share với các bạn là lúc nào cũng share những cái gì đó thẳng và thật, thì các bạn cứ lắng nghe những cái điều mà thật đó cũng như là thẳng đó, rồi các bạn cứ là suy nghĩ xem mình quyết định như thế nào. Nên thành ra là mình cứ chia sẻ thẳng và thật hết cho các bạn để cho bạn có thể hiểu được. Và bây giờ thì cũng khá là trễ rồi, nên thành ra là chắc là chị em mình cũng sẽ phải nói lời chia tay với tất cả các bạn đang xem ngày hôm nay. Thì trước khi mà mình chia tay với các bạn thì Thanh cũng muốn nhắc lại với các bạn là hiện tại là công ty Bright cũng liên kết với bên DEAKIN để mà apply hồ sơ cho các bạn. Vì vậy nếu mà các bạn có những cái mong muốn là muốn học ở trường DEAKIN giống như là DEAKIN College, cũng như những cái khóa foundation hay là diploma, hoặc là những cái khóa trên university, thì các bạn cứ liên hệ với Thanh cũng như là Bright. Thì Thanh và Bright sẽ apply hồ sơ cho các bạn. Có những cái câu hỏi hoặc là xin học bổng gì đó thì Thanh sẽ liên hệ trực tiếp với Suzie cũng như là chị Vic ở đây để mà sẽ trả lời cho các bạn nhanh nhất có thể, cũng như là process cái hồ sơ của các bạn. Rồi trước khi mình chia tay với các bạn, chắc là ba chị em mình cũng có những cái thông điệp nho nhỏ để gửi đến cho các bạn nha. Đầu tiên chắc là em Mì đi, rồi xong mà chị biết, và cuối cùng sẽ là Suzie, vì Suzie là người mà truyền cảm hứng cho mọi người, thì thôi để Suzie nói sau cùng. Dạ, thì sau khi mà mấy chị em mình discuss với nhau, ngồi nói chuyện như này thì em rất là vui, tại vì hopefully là I will see you, chị Vic and Suzie next year in DEAKIN as a university student in DEAKIN Uni. You will be. If you don't for law, you're gonna have to score really high. Okay, study hard. Yes, I will try my best. You inspire me now, Suzie. If you don't know that, so much. you bring a positive energy. Keep going, Yes. Suzie. Oh my Yes. goodness. Thank you guys. Yeah. Thank you everyone for attending, and I hope these sessions are helpful to you. And try not to be a procrastinator. You know, I like this saying that the only thing that does not change in life is constant change. So if you are unable to adapt into this constant change, then you will be eliminated from this society. So please, if the pandemic hits, just don't wait until the borders reopen. No one knows, but what you know now is we have online study. Start now. Dạ, mọi người cũng biết là hôm nay thì bên Bright cũng có hai nhân vật rất là xịn sò bên DEAKIN, cho nên bạn nào mà muốn có ý định học DEAKIN thì apply bên Bright là một quyết định rất là sáng suốt, tại vì các bạn sẽ có những valuable information, I promise. Cảm ơn em nhiều. Chắc giờ chị biết chắc cũng chia sẻ một chút xíu đi chị, xong rồi mình kết thúc luôn chị. Trước tiên là cho mình lời cảm ơn với tất cả các bạn, rồi cảm ơn Amy, cảm ơn Thanh để cho mình cái cơ hội mà nói chuyện với các bạn ngày hôm nay. Nói thật ra thì mình tính là rất là nhút nhát, mà mình ít nói lắm thiệt á, vì mình cũng chưa bao giờ làm livestream, đây là lần đầu tiên của mình luôn, cho nên là thật sự nếu mà có gì các bạn thông cảm bỏ qua cho mình nha, tại vì lúc trước thì mình không có đi theo bộ phận marketing để làm á, mình chỉ làm bên bộ phận admission là bộ phận tuyển sinh thôi, cho nên suốt ngày chỉ vùi đầu cổ vô mấy cái hồ sơ thôi, rất là chán luôn. Cho nên là có cơ hội để mà nói chuyện với các bạn mà mình cũng đỡ nhớ nhà, mà mình nói chung là mình cũng muốn tạo điều kiện hoặc là giúp đỡ cho các bạn ở Việt Nam
có một cái nền giáo dục tốt hơn nữa, mà mình có thể giúp đỡ hết sức mình. Có thể cái gì các bạn cũng muốn hỏi gì đó cứ nhắn tin cho Thành sẽ gửi thư cho mình. Nếu mà mình không bận mình sẽ trả lời ngay lập tức luôn. Nói chung là sẽ trả lời liền luôn á, biết cái gì được cái gì là sẽ trả lời liền luôn. Mà nói chung là mong tất cả các bạn cùng với người nhà luôn ha là stay safe. Nói chung là giữ an toàn Giữ sức cho khỏe. cái mùa dịch, giữ sức khỏe giữ an toàn cho mùa dịch rồi không có nói chung là không có ai bị bệnh hết, là nói chung là mọi người là tốt, giữ sức khỏe tốt, đó là những cái điều mà Vi mong muốn nhất thôi à. Tại vì Vi cũng có nhiều người thân lắm ở Việt Nam mà rất là lo luôn, ngày nào cũng gọi điện thoại cũng hỏi thăm là không biết có ai bị hay chưa, mà họ vẫn chưa có, họ test nhưng mà cũng chưa có kết quả nữa, cho nên Vi cũng rất là lo lắng, mà cũng biết là cái tình hình của Việt Nam mình cũng đang chiều hướng xấu á, cho nên mọi người cố gắng nha, đừng để bệnh. Cố gắng, mọi người cố gắng đừng để bệnh nha mọi người. Yeah, okay. Yeah, cảm ơn. Thank you Suzie for joining us today. Yeah, thank you very much. Em cảm ơn chị Bích rất là nhiều, cũng như là cảm ơn Emmy ha. Bây giờ thì cũng trễ rồi, chắc là mình chào tạm biệt các bạn nha. Rồi hy vọng là các bạn sẽ thích cái livestream này và cứ đặt những cái câu hỏi cũng như là inbox cho Bright thì Bright sẽ giải đáp hết toàn bộ những thắc mắc cho các bạn nha. Rồi, cảm ơn mọi người. Bye bye. Bye bye mọi người.